Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nhắc tới sương sa hạt lựu thì hầu như ai cũng biết. Cách làm thì vô cùng đơn giản, nhưng để làm ra thành phẩm mềm dẻo thì ít ai thành công. Hana đã đổ bỏ hết gần 1 kg bột năng mới được. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích cách làm này, xin mời vào bếp làm với Hana nhé. Để làm hạt lựu, trước tiên mình sẽ lấy 150g bột năng cho vào tô. Thêm vào 20g đường cát và trộn đều. Mình thêm đường thì khi thành phẩm hạt lựu sẽ ngon hơn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình bỏ qua cũng được. Mình sẽ cho vào 100ml nước nhiệt độ phòng. Mình đừng có trộn đều bột và nước lại một lần. Mình sẽ cào nhẹ nhàng phần bột ngoài tô vào chánh giữa. Mình làm như vậy thì bột với nước nó mới hòa quyện với nhau. Mình sẽ tiếp tục đảo phần bột từ dưới đáy tô lên trên. Mình đảo thêm khoảng 4-5 lần. Mình làm như vậy thì phần bột và nước nó hòa quyện với nhau. Một chút mình cắt hạt lựu rất là dễ và nhanh mà không bị bể. Phần bột sau khi trộn xong thì mình nhìn thấy trên mặt giống như còn nhiều nước. Nhưng mà khi mình nhúng tay vào và ấn nhẹ lên mặt bột thì phần bột không còn dính vô tay. Hana sử dụng một cái rổ hình chữ nhật. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình có thể sử dụng cái rổ hình tròn có đường kính khoảng 20cm. Mình sẽ lót vào rổ 2 tờ khăn giấy. Khăn giấy này Hana sử dụng loại 4 lớp. Sau đó mình sẽ thêm một lớp khăn ở bên ngoài. Phần khăn này của bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại khăn nào mà mình có. Mình sẽ cho phần bột này lên khăn, trải đều ra. Sau đó đậy lại, mình để khoảng 3 phút. Nếu trên mặt bột xuất hiện những bong bóng thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ làm vỡ những bong bóng này nha. Mình sẽ đậy lại tránh cho mặt bột bị khô. Mình để khoảng 3 phút. Sau 3 phút, mình sẽ pha màu để rưới lên mặt bột. Phần màu này Hana sử dụng 1/2 muỗng canh nước, 1 muỗng canh siro dâu, hoặc là không có, cô bác, anh chị và các bạn có thể lấy màu thực phẩm, màu củ dền hoặc là nước xì tin cũng được. Khuấy đều và mình sẽ đổ hết phần nước màu này lên mặt bột, tráng đều ra. Bây giờ không cần phải đậy khăn lại, mình để như vậy khoảng 5 phút cho bột thấm nước màu. Sau 5 phút, mình sẽ rây lên mặt bột 2 muỗng canh bột năng. Nếu không có rây, cô bác, anh chị và các bạn mình có thể dùng muỗng, mình múc và mình rưới từ từ lên mặt bột cũng được. Bây giờ thì mình sẽ đi cắt hạt lựu. Để giúp cho những hạt lựu không bị ẩm nước thì Hana cho một miếng khăn giấy lên trên thớt. Mình sẽ cho phần bột này lên, kéo đều 4 mép khăn ra. Mình sẽ cắt bột có chiều dày 0,3cm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn trộn bột đúng cách như của Hana chỉ thì phần bột này rất là dễ cắt mà không bị bể. Xoay thớt lại, mình sẽ chia phần bột này ra làm 2 cho dễ cắt. Mình cũng sẽ cắt bột dày 0,3cm. Theo kinh nghiệm của Hana thì mình cắt hạt lựu nhỏ như vậy thì nấu sẽ mau chín và thành phẩm nhìn sẽ đẹp hơn là mình cắt to.
Mình sẽ cho thêm vào bột 1 muỗng canh bột năng giúp những viên bột không bị dính lại với nhau. Bây giờ rất là đơn giản, mình chỉ cần túm 4 góc khăn lại và vũ nhẹ thì những viên bột này tơi ra. Cách làm này thì rất là đơn giản và rất là gọn. Nếu còn sót lại những viên bột nào bị dính thì cô bác anh chị và các bạn mình chỉ cần lấy tay gỡ nhẹ. Hana sẽ sử dụng một cái vợt để mình rây phần bột thừa. Cô bác anh chị mình đừng có sử dụng cái rây, vì mình sử dụng rây thì rất là nhỏ, phần bột thừa không rớt xuống hết. Mình tiếp tục mình sàng như vậy cho tới khi hết. Phần hạt lựu này mình sẽ để ra một bên để chút mình luộc. Còn phần dụng mình chỉ cần túm 4 bức khăn lại, mình đem vũ vô thùng rác là xong. Rất là đơn giản và gọn đúng không ạ? Những viên bột sau khi làm xong thì mình nhớ bọc kín lại để tránh bị khô. Nếu chưa làm thì mình để vô tủ lạnh. Sau đó mình sẽ đun sôi khoảng 1 lít nước. Khi nước thật sôi thì cho từ từ những viên bột này vào. Mình vừa cho mình vừa khuấy. Mình cứ tiếp tục khuấy đều như vậy ở lửa vừa và nhỏ khoảng 30 phút. Nếu cô bác anh chị và các bạn sợ mỏi tay thì mình sẽ nghỉ khoảng 1 phút, mình khuấy một lần. Nếu mà mình để lâu quá thì hạt lựu bên ngoài sẽ rất là mau chín, còn phần nhân bên trong vẫn còn cứng. Hana thử rất nhiều cách, chỉ có cách này là thành phẩm vô cùng mềm dẻo. Mình sẽ khuấy như vậy khoảng 30 phút, cho tới khi mình vừa ngưng đũa thì nước trong nồi sôi lại lập tức. Thì mình sẽ nấu thêm khoảng 5 phút nữa là tắt bếp. Cô bác anh chị và các bạn mình nhìn kỹ, những viên hạt lựu của Hana trông rất là mềm dẻo và rất là bóng. Sau 5 phút thì mình sẽ tắt bếp. Mình thêm từ từ 500ml nước ở nhiệt độ phòng vào. Mình vừa cho vừa khuấy để mình rửa bột. Nếu mà mình vớt trực tiếp ra tô nước lạnh thì những viên bột này sẽ ngậm nhiều nước và sẽ nở, nhìn nó không còn đẹp như lúc ban đầu. Mình sẽ cắt bỏ phần nước này và lặp lại thêm 2 lần nữa là được. Hana đã thử rất nhiều cách và tốn gần 1 kg bột năng. Hana luộc 2 lần cũng có. Luộc xong đậy nắp lại, ngâm hạt lựu khoảng 30 phút trong nước ấm cũng có. Nhưng mà hạt lựu vẫn còn cứng và nó bị nở, không còn đẹp. Hana chia sẻ bất cứ món ăn nào tới cô bác anh chị và các bạn thì Hana đều thử nghiệm vài lần. Nếu thấy thành công và ngon và mọi người có thể làm một cách đơn giản thì Hana chia sẻ lên. Nên cô bác anh chị và các bạn mình nhớ xem kỹ, mình đừng bỏ qua mà không thành công. Mình thêm vào 2 muỗng canh đường cát. Mình khuấy đều. Đường giúp cho những viên hạt lựu không bị dính vào với nhau và tạo độ bóng đẹp. Và đây là thành phẩm những viên hạt lựu của Hana rất là mềm và dẻo. Mình sẽ ăn kèm với phần bánh lọt. Phần bánh lọt Hana đã chia sẻ ở tuần trước. Nếu cô bác anh chị và các bạn chưa xem, mình nhớ xem nha. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, cô bác anh chị và các bạn nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tuần sau.